Mãi cho đến khi trời giáng cho một cú thật là cha mẹ thầy mất á. Đúng là cái bài học đó quá lớn, sự cảnh báo quá lớn, thì cái tôi thầy nó cũng vỡ theo luôn. Thầy thấy rằng là cho dù thầy tài năng đến đâu, giá trị cỡ nào thì không cứu lấy được cha mẹ mình, không cứu lấy cái đau khổ của mình. Thầy chỉ biết quỳ lại trời đất để cứu lấy chính mình trước cái đã, cứu lấy linh hồn của mình, cho nó bình ổn trở lại, cho nó bình thường trở lại. Con muốn trở thành một con người bình thường thôi, con không muốn tài năng gì hết. Chắc là ai cũng phải bầm dập với cái tôi của mình nó càng to. Thường là cái to là do nó đứng trên sự chấp ngã, sự bám víu về tài năng. Những giá trị của mình đó nó mới to, được tôn vinh, được công nhận, được yêu thích, được ngưỡng mộ nó mới to. Và mình mắc kẹt trong cái hào quang đó, thì khi mình mắc kẹt vào nó thì mình thoát ra rất là khó. Vì lúc đó cái nhìn của mình về mọi người sẽ bị lệch đi á. Tức là mình sẽ bị ảo tưởng về bản thân. Thầy đã bị ảo tưởng về bản thân từ nhỏ tới lớn luôn, là ngôi sao từ nhỏ tới lớn. Nhưng mà vậy con người thầy nó cũng may mắn là trời đất thiết kế làm sao để thầy có hai cái con người song song. Một con người cực kỳ dễ thương, rất hòa đồng, thân thiện, yêu thích con người, thích trò chuyện lắm, thích giúp đỡ mọi người lắm. Nhưng đồng thời á, là luôn nghĩ mình là nhóm người đặc biệt. Cha thầy nói trước là mày từ hành tinh nào tới đây á, vì thầy rất là thích những cái tư tưởng triết á. Cho nên nó là kiểu như là mình là một cái đẳng cấp khác. Và mình thấy mọi người nói chuyện ở một cái trình độ nào ở thấp kém ở dưới đó, mình cứ ngồi đó mình buồn cười thôi. Kiểu vậy, khinh nhẹ trong lòng, kể cả đối với người lớn. Và không thể nói chuyện sâu được với ai cả, không thể thân sâu với ai. Nhưng đó chỉ là một lúc nào đó khi mà trò chuyện hay là tiếp xúc sâu. Còn bình thường vẫn yêu thương, vẫn muốn giúp đỡ mọi người. Nó có hai con người song song như vậy. Và khi thầy lớn lên đi vào trong tu viện đó, thì con người đó vẫn tiếp tục rượt đuổi thầy. Vào trong tu viện các sư phụ lại cũng không có quá để ý tới cái tính cách đó của thầy đó. Là thầy dành hết một cái việc quan trọng để làm. Và thầy không có cộng tác được với ai hết. Thấy ai cũng không có vừa sức với mình hết. Thầy nói để thầy làm cho. Thầy nghĩ rằng là mình là đặc biệt, mình là hay ho nhất. Thà cực bao nhiêu cũng được, nhưng mà mình thích được thể hiện hết cái năng lực của mình. Và gọi là cũng khó ăn khó ở lắm đấy. Vì thầy cũng hay có cái tính góp ý thẳng với người khác về những cái thấy của mình đó, cho như vậy là đúng. Và mình đòi hỏi người khác đó, phải như vậy mới được. Nhưng mà ngược lại thì sau đó thì cũng hay giúp đỡ, rồi cũng tận tâm cố gắng sẻ chia nhiều thứ. Cho nên cũng có rất nhiều người ghét mà cũng lắm người thương. Nó cứ xảy ra cái cặp đối lập như vậy. Mãi cho đến khi trời giáng cho một cú thật là cha mẹ thầy mất á. Đúng là cái bài học đó quá lớn, sự cảnh báo quá lớn rằng là khi mà cha mẹ thầy mất thì cái tôi thầy nó cũng vỡ theo luôn. Thầy thấy rằng là cho dù thầy tài năng đến đâu, giá trị cỡ nào thì thầy cũng không làm được gì đối với chuyện đó cả. Không cứu vãn được tình hình, không cứu lấy được cha mẹ mình, không cứu lấy cái đau khổ của mình. Thầy chỉ biết quỳ lại trời đất để cứu lấy chính mình trước cái đã, cứu lấy linh hồn của mình, cho nó bình ổn trở lại, cho nó bình thường trở lại. Con muốn trở thành một con người bình thường thôi, con không muốn tài năng gì hết. Con muốn như một bác nông dân, yêu một ngày lên, yêu nắng lên, vui vẻ với cánh đồng. Con muốn có một năng lượng tràn đầy như bác để làm việc cống hiến, chứ không có chìm ngập trong cái căn phòng cõi ôm này nữa. Đôi khi thầy chỉ mơ ước vậy thôi. Rồi thầy bắt đầu kiểu như là sống trở lại, để bắt đầu yêu quý những người xung quanh. Thấy họ có thể cười liên tục được, thấy họ có thể nói chuyện với nhau trải lòng tự nhiên được, thấy bà mẹ nói chuyện với đứa con rất là chân thành, cởi mở. Và thấy có những người họ làm công quả ở trong chùa, họ làm bằng tất cả trái tim, không có so đo việc lớn việc nhỏ. Thì bắt đầu quan sát lại, học lại từ đời sống, từ những con người xung quanh, từ cảnh vật thiên nhiên, từ con vật, từ vạn pháp vậy đó. Học lại từ đầu hết, thèm thuồng được học. Giống như là mình chưa bao giờ được học đúng về cái cách đi vào trong cuộc đời này vậy, để thiết lập lại cái tôi của mình.
thì cũng là con người của thầy với rất nhiều giá trị mà đất trời cho. Cũng với cái tôi đó, cái tôi bây giờ được thiết kế lại là trên tài năng, trên sự thông minh, trên cái niềm khát khao được sống, trên cái niềm khát khao được yêu thương, trên niềm khát khao được cống hiến. Bây giờ là đầu tiên là muốn được sống một cuộc sống hiền hòa và chân thành. Tiếp theo là muốn được sống gần gũi với mọi người hơn, và thấy nếu như không có sự sống là không có mình, không có cỏ cây muôn loài là không có mình, và không có những người bạn nâng đỡ xung quanh là không có mình, không có những người thầy, không có đoàn thể là không có mình, không có những bậc tiền nhân khai đường mở lối là không có mình. Thấy luôn không có cha mẹ ông bà tổ tiên trao truyền cho mình những cái DNA này, cái giá trị này, thì mình là cái gì chứ? Sao nhận là của mình được? Mình chưa có làm ra cái gì mà. Đến cuộc đời này chỉ là dựa trên nền tảng có sẵn và phát triển mà.